Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 59, sau khi Diệp Phàm dẫn theo Cơ Tử Nguyệt chạy trốn thì nơi xa đã xuất hiện một đám người đuổi theo. Rất may, trong khoảnh khắc nguy hiểm thì Cơ Nhân, người của Cơ gia đã kịp thời xuất hiện và ra tay chặn công kích của đám người kia. Phía đối diện, nhìn người của Cơ gia xuất hiện, đám sắc sống vẫn không dừng lại. Rất nhanh, công kích của bọn họ đã liền phóng về phía Cơ Nhân. Thấy vậy, Cơ Nhân liền thi triển bí pháp, một tấm màn phòng ngự đã liền xuất hiện, cản lại toàn bộ công kích nhắm về phía Diệp Phàm và Cơ Tử Nguyệt. Sau đó, sau chiến một hồi, Cơ Nhân rốt cuộc cũng phản công, một đòn công kích mạnh mẽ liền phóng ra, đẩy bay đám người kia đi. Cứ thế, đám sắc sống liền biến mất khỏi nơi này, còn Cơ Nhân làm xong chuyện, hắn ta nhìn Cơ Tử Nguyệt nói: "Bái kiến Tử Nguyệt tiểu thư." Nghe vậy, Cơ Tử Nguyệt tươi cười. Còn Diệp Phàm khi thấy tình hình đã ổn, anh ấy cũng liền định chuồn đi. Thế nhưng ngay lập tức, người tên Cơ Nhân kia đã cản anh ấy lại. Thấy vậy, Cơ Tử Nguyệt tức giận, nàng liền nói đỡ cho Diệp Phàm. Tuy nhiên, người kia rất nhanh thanh âm đã vang lên nói: "Tử Nguyệt tiểu thư, Cơ Huệ lão tổ ở phía trước." Nghe vậy, Tử Nguyệt liền đáp: "Tốt, ta đi gặp lão nhân gia." Dứt lời, cả ba người liền rời đi. Không lâu sau, Tử Nguyệt và Diệp Phàm đã tới một trang viên nhỏ. Sau đó, để Diệp Phàm bên ngoài, Cơ Tử Nguyệt nhanh chóng đi vào bên trong. Vừa vào, Cơ Tử Nguyệt đã liền chạy tới ôm chầm lấy lão bà. Sau đó, nàng liền dẫn lão bà kia ra bên ngoài. Vừa dìu lão bà, nàng thanh âm cũng vang lên nói: "Cô tổ, là hắn đã cứu ta." Thế vậy, Diệp Phàm cũng cúi người hành lễ nói: "Bái kiến tiền bối. Đa tạ ngươi đã hộ tống Tử Nguyệt trở về, ta sẽ không để cho ngươi chảy máu vô ích, sẽ đền bù đầy đủ tổn thất cho ngươi." Nói xong, ba người đã liền đi vào bên trong và cùng nhau trò chuyện. Trong lúc Tử Nguyệt rời đi thì bà lão kia đã gặp riêng Diệp Phàm. Ngay sau đó, bà ta cũng nói cho Diệp Phàm biết Tử Nguyệt là cành vàng lá ngọc, không cho Diệp Phàm đến gần nàng. Nghe vậy, Diệp Phàm cũng liền hiểu ý. Thế nhưng, lão bà kia thì vẫn nhất quyết muốn bù đắp cho anh ấy bằng một món đồ vật. Mặc dù Diệp Phàm không muốn, thế nhưng cuối cùng anh ấy vẫn phải nhận phần đại lễ này. Làm xong hết tất cả mọi thứ, anh ấy cũng liền nói lời từ biệt Cơ Tử Nguyệt và rời đi. Thế nhưng, trước khi Diệp Phàm đi, Cơ Tử Nguyệt cũng không quên nhắc nhở anh ấy vài chuyện và đưa cho Diệp Phàm một miếng thông linh bảo ngọc, có nó, ấn ký trên người sẽ vô tác dụng. Thế, Diệp Phàm gật đầu, ngay lập tức anh ấy cũng liền phóng người đi về phía xa. Tuy nhiên, ngay khi thân hình Diệp Phàm mới phóng ra khỏi dãy núi chập trùng kia thì bất ngờ ở phía trước, Cơ Nhân thi triển đại hư không thuật xuất hiện chặn đầu, thanh âm vang lên nói: "Người trẻ tuổi, người mang trên người một vật, vẫn là lưu lại đi." "Người có ý gì?" "Đại hư không thuật không phải thứ mà ngươi có thể học. Ta đã cứu viên Minh Châu Cơ gia nhà các ngươi vậy mà muốn lấy mạng ta, các ngươi báo đáp ân nhân như vậy sao? Hư không thuật chính là vô thượng bí quyết, cho dù là Diêu Quang Thánh Chủ đạt được, chúng ta cũng sẽ nghĩ biện pháp mà thu hồi, chứ đừng có nói là ngươi. Thật sự là lễ oán báo ân, ngươi cam chịu số phận đi." Dứt lời, lão ta liền tiến về phía trước, hư không thuật hình thành lên một bàn tay khổng lồ liền tỏa ra. Ngay sau đó, bàn tay kia liền hướng về phía Diệp Phàm và chụp lấy. Thấy vậy, thân hình Diệp Phàm cũng rất nhanh tránh né. Chỉ trong tích tắc, sau khi thoát khỏi bàn tay kia, thân hình anh ấy liền cấp tốc phóng đi. Thấy thế, cái tên Cơ Nhân kia liền dồn lực vào những tảng đá lớn. Ngay sau đó, hắn ta nhấc bổng những tảng đá kia lên và liền cầm nó ném thẳng về phía Diệp Phàm. Lúc này, tình hình của Diệp Phàm là vô cùng nguy hiểm. Giữa không trung, từng cánh tay khổng lồ kèm theo từng viên đá lớn không ngừng phóng tới người, làm Diệp Phàm phải tránh né hết sức vất vả. Thế nhưng, tốc độ của Diệp Phàm cũng là cực kỳ nhanh, chỉ sau thoáng chốc, toàn bộ công kích của tên kia đã hụt hết. Sau đó, Diệp Phàm cũng liền quay lại phản công, một cước đá văng đối thủ ra xa, khiến tên kia bị chấn văng ngược về phía sau. Thế vậy, tên kia tức giận, lấy hắn ta làm trung tâm, hai con mắt bất chợt sáng lên. Ngay lập tức, một loạt huyễn ảnh cũng liền xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, huyễn ảnh đã liền lao thẳng về phía Diệp Phàm, kéo theo những cánh tay khổng lồ lao tới và bắt đầu công kích anh ấy. Đối diện với nó, một màn chắn màu vàng đã liền tỏa ra, bao phủ lấy cơ thể Diệp Phàm, đón đỡ lại hư ảnh đang công kích tới. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Từ trong khói bụi, Diệp Phàm bất chợt lao ra chấn bay Cơ Nhân về phía sau. Nhân cơ hội đó, Diệp Phàm liền lao tới túm lấy đầu tên kia. Khí tức trên người tỏa ra, liền ép hắn ta quỳ xuống đất. Thế vậy, cái tên Cơ Nhân kia chỉ biết thều thào hấp hối mà thôi. Còn Diệp Phàm, anh ấy vô cùng tức giận. Ngay lập tức, anh ấy liền ném tên kia lên và sút thẳng vào mặt của hắn, khiến thân thể Cơ Nhân bay ngược ra sau. Chưa dừng lại, ngay sau đó, Diệp Phàm còn tung quyền liên tiếp vào người của lão ta, khiến thân thể Cơ Nhân đập mạnh vào vách núi. Cứ thế, thân thể yếu ớt kia đã bị Diệp Phàm đánh cho một trận như tử. Cuối cùng, tờ giấy vàng liền xuất hiện và lấy mạng lão ta. Sau đó, Diệp Phàm cũng liền rời đi. Đến đây thì hết tập 60 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.